Làm sao Phùng Thiệu Phong có thể cưới rồi lại ly hôn Triệu Lệ Dĩnh, một mỹ nhân như cô ấy? Từ những lần hợp tác ngọt ngào trong Tây Du Ký, Nữ Vương và Minh Lan Truyện, cho đến cái kết đột ngột của cuộc hôn nhân 3 năm, mối quan hệ này vừa có khởi đầu lãng mạn vừa phản ánh những thách thức kép trên con đường sự nghiệp và áp lực dư luận trong thế giới danh lợi. Sau khi ly hôn, cô tập trung vào kỹ năng diễn xuất đột phá trong khi vẫn cân bằng việc nuôi dạy con cái. Công chúng nên tập trung vào công việc của cô hơn là cuộc sống riêng tư, giảm thiểu nỗi buồn khi hôn nhân của người nổi tiếng trở thành tâm điểm chú ý của dư luận. Cảnh quay được ghi lại thật đáng nhớ, một nữ diễn viên tươi trẻ, tay trong tay với một đồng nghiệp, nụ cười rạng rỡ như ánh sáng mùa xuân. Năm 2018, con đường ấy đã dừng lại. Tại sao mối tình công khai của họ lại kết thúc đột ngột như vậy vào năm 2021 đã trở thành chủ đề bàn tán xôn xao? Sinh năm 1987, nữ diễn viên này, hiện 39 tuổi, đã từng tỏa sáng cả sự nghiệp lẫn gia đình. Hai người gặp nhau khi quay phim Tây Du Ký, Nữ Vương điện ảnh và sau đó lại hợp tác trong bộ phim cổ trang Minh Lan Truyện. Mối quan hệ của họ bị công khai sau khi những khoảnh khắc thân mật nơi công cộng của họ bị ghi lại. Họ kết hôn năm 2018, chào đón con trai Tương Hương vào năm 2019 và tuyên bố ly thân vào năm 2021. Cuộc hôn nhân 3 năm của họ giống như một bộ phim truyền hình nhịp độ nhanh. Nửa đầu cuộc hôn nhân của họ được miêu tả là lãng mạn, nhưng sự căng thẳng hậu trường không được mô tả trong các tài liệu quảng cáo. Trong ngành, lịch trình làm việc thường xuyên chồng chéo với việc quay phim luân phiên từ ngày sang đêm, và xung đột lịch trình là điều thường thấy. Nữ chính, như những người ủng hộ cô ấy nhìn nhận, hy sinh thời gian nghỉ ngơi để duy trì chất lượng công việc, trong khi tốc độ và ưu tiên của đối phương có thể khác nhau, có khả năng trở thành điểm bất đồng trong mối quan hệ. Việc phơi bày những cảnh quay công khai như một con dao hai lưỡi. Những bức ảnh chính thức từ ngày cưới của họ đã gây ra một cuộc tranh luận sôi nổi, với chủ đề trở thành xu hướng trên mạng xã hội trong nhiều ngày và đạt đến đỉnh điểm về mức độ phổ biến. Đằng sau sự cường điệu này là một áp lực vô hình, mọi hành động đều có thể bị phóng đại và diễn giải, và những vấn đề riêng tư thường xuyên bị đem ra bàn tán. Giới hạn của việc bảo vệ trẻ vị thành niên là chủ đề được bàn tán sôi nổi. Người phụ nữ này đã nhiều lần kêu gọi giới truyền thông và người hâm mộ trên Weibo tôn trọng quyền riêng tư của con ngành, ca ngợi là sự tự hoàn thiện trong giai đoạn chuyển giao. Đồng thời, cô đã điều chỉnh nhịp độ hợp tác thương mại, tinh giản lịch trình quảng cáo và sự kiện để tìm kiếm sự cân bằng mới giữa công việc và thiên chức làm mẹ. Nhìn từ bên ngoài, sự tan vỡ của một cuộc hôn nhân không chỉ đơn giản là không được trân trọng. Khi công chúng và giới truyền thông biến câu chuyện về một cặp đôi thành câu chuyện thành công hay thất bại, những cung bậc cảm xúc phức tạp, sự khác biệt về giá trị và xung đột trong lối sống thường bị đơn giản hóa. Bình luận của chuyên gia thường chỉ ra hai nguyên nhân phổ biến: thiếu sự tương thích lâu dài do con đường sự nghiệp khác biệt và chi phí ra quyết định tăng cao liên quan đến việc công khai hình ảnh. Nhiều quan điểm khác nhau giao thoa trên mạng, một số người trong cộng đồng người hâm mộ tin rằng các mối quan hệ có thể được vun đắp, trong khi những người khác lại cho rằng lựa chọn cá nhân tốt hơn. Một số nhà bình luận văn hóa đã đặt những sự việc này trong một khuôn khổ xã hội rộng lớn hơn, thảo luận về việc thiếu hệ thống hỗ trợ xã hội làm trầm trọng thêm sự mong manh của các mối quan hệ cá nhân đối với phụ nữ lao động đương đại khi họ cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình. Quan điểm này mở ra một hướng đi để mở rộng cuộc thảo luận. Người nổi tiếng là những cá nhân trong các cấu trúc xã hội và lựa chọn cá nhân của họ tương tác với môi trường thể chế. Từ góc nhìn cảm xúc, câu chuyện này giống như một bức tranh được cắt lát bởi ánh sáng và bóng tối, niềm vui của đám cưới, tiếng cười của trẻ em và hương thơm của cà phê trên phim trường đều hiện hữu rõ ràng, nhưng vẫn có những vết nứt tinh tế ở rìa khung hình. Điều mà máy quay không thể ghi lại là những tính toán thầm lặng về tương lai giữa đêm khuya. Điều mà khán giả không thể nắm bắt được là những tiêu chuẩn hạnh phúc khác biệt giữa hai người. Trong những căn phòng khác nhau, cũng có những quan điểm gây tranh cãi. Một số người cho rằng sự thất bại trong hôn nhân bắt nguồn từ sự không nhất quán trong con đường phát triển cá nhân, hơn là trách nhiệm đơn phương. Những người khác lại cho rằng nhịp độ chóng mặt của thế giới danh vọng và tiền tài vốn dĩ không thân thiện với các mối quan hệ thân mật, và những trường hợp cá nhân của người nổi tiếng chỉ đơn giản là khuếch đại một hiện tượng chung hơn. Hãy nhìn vào Phùng Thiệu Phong. Tin đồn về mối quan hệ của anh và Triệu Lệ Dĩnh, hai người từng đóng cặp với nhau, bắt đầu lan truyền. Bất ngờ, họ kết hôn, có con, và sự nghiệp lẫn gia đình dường như đều suôn sẻ. Ai ngờ rằng ngay cả con trai anh giờ cũng im hơi lặng tiếng. Tình huống này thật khó lý giải, nguyên nhân chính là do gia đình không biết cách ứng phó với áp lực bên ngoài hay sự chỉ trích của dư luận. Phản ứng tức thời của cư dân mạng thường là, có chuyện gì thật sao? Nhưng ai cũng bỏ qua sự thật rằng ngành giải trí không chỉ đơn thuần là đóng phim và sống yên ổn, rất khó để tránh khỏi những rắc rối. Tôi đã nhìn lại sự nghiệp gần đây của Triệu Lệ Dĩnh. Không phải là cuộc sống của cô ấy không có thử thách, cô ấy chắc chắn đã xây dựng được một sự nghiệp vững chắc trong ngành, nhưng chuyện tình cảm lại là một điểm yếu. Những bài báo trước đây về tin đồn chia tay giữa cô và Phùng Thiệu Phong với lý do giữ khoảng cách và
vì con cái, nghe có vẻ nhẹ nhàng nhưng áp lực chắc hẳn rất lớn, đặc biệt Triệu Lệ Dĩnh đã chọn cách sống cực kỳ kín tiếng sau khi sinh con, tránh sự soi mói của công chúng về đời tư, không có gì lạ khi giữa vòng xoáy dư luận trái chiều, nhiều người nổi tiếng đã trở nên vô hình. Việc con trai Phùng Thiệu Phong im lặng thực sự đã khơi dậy sự quan tâm của nhiều cư dân mạng. Ai mà không tò mò chứ, đặc biệt là những người thích xem khoảnh khắc WeChat, tài khoản Weibo của người nổi tiếng và thậm chí cả thông báo của hãng phim, đều liên tục lẩm bẩm, sao con bé không lên tiếng, mâu thuẫn đã sâu sắc hơn rồi sao, nhưng xét theo một góc độ khác, trẻ con vẫn là trẻ con, và sống dưới áp lực như vậy, việc chọn im lặng không hẳn là điều xấu, nói thẳng ra, giữ im lặng là một hình thức tự vệ, giữa bao lời bàn tán xôn xao, đứa trẻ thật may mắn khi được im lặng, thậm chí, một số cơ quan truyền thông đã đăng tải cái gọi là sự thật phơi bày, thật nực cười. Những tuyên bố như Triệu Lệ Dĩnh bị ép im lặng, khủng hoảng gia đình leo thang và thậm chí Phùng Thiệu Phong bị phớt lờ, thực sự mang tính giật gân. Tôi chân thành hy vọng mọi người có thể hiểu điều này, những gia đình bình thường vẫn có mâu thuẫn và vẫn giao tiếp, nhưng gia đình người nổi tiếng thì bị phóng đại vô hạn, mỗi xích mích nhỏ cũng trở thành tin tức lớn, đừng chỉ chạy theo sự hào thường là giải pháp cuối cùng, trong tình huống như vậy, ngay cả một lời bình luận nhỏ nhất cũng có thể gây các nhóm phụ huynh, trích dẫn những ví dụ thực tế, kêu gọi cần có nhiều cơ chế bảo vệ hơn. Cuộc thảo luận này không chỉ xoay quanh hai cá nhân liên quan, nó còn liên quan đến những vấn đề công cộng lớn hơn. Câu hỏi mở đầu lại được đặt ra, tại sao việc trân trọng một điều gì đó sau khi nó đã được trao tặng lại khó khăn đến vậy? Câu trả lời không hề đơn giản, hôn nhân là một tập thể, đòi hỏi cả nhịp điệu nhất quán lẫn sự hỗ trợ và không gian hít thở từ bên ngoài. Công chúng có thể tiếp tục chú ý đến công việc và sự sáng tạo, nhưng việc duy trì một vùng đệm riêng tư hơn có thể khiến những câu chuyện như thế này trở nên kém sâu sắc hơn. Phần kết luận nhắc lại điểm chính của bài viết. Khởi đầu và kết thúc của mối quan hệ này được đánh dấu bởi cả những yếu tố lãng mạn lẫn những mâu thuẫn về mặt cấu trúc, chịu ảnh hưởng bởi lựa chọn cá nhân cũng như môi trường ngành công nghiệp và dư luận. Các lĩnh vực quan sát trong tương lai bao gồm cải thiện các cơ chế bảo vệ quyền riêng tư của gia đình người nổi tiếng, khám phá nhịp độ làm việc và các chính sách thân thiện với gia đình trong ngành giải trí, và thảo luận về ranh giới đạo đức của việc công khai đời tư của người nổi tiếng. Chúng tôi hy vọng rằng loạt chủ đề này sẽ khơi dậy những thảo luận sâu sắc hơn trong công chúng, cho phép những sự việc tương tự được hiểu là một phần của một hệ thống phức tạp chứ không chỉ đơn thuần là những phán xét đạo đức.